Hello các bạn, mình là Phát. Hiện tại mình đang là du học sinh đại học bằng tiếng Anh tại Đức. Thì hôm nay mình làm chuỗi vlog này để chia sẻ tất tần tật với các bạn về những gì mà các bạn cần biết liên quan tới vấn đề du học Đức. Trong video hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn về những cái điều kiện cần để trở thành một cái sinh viên đại học ở Đức. Và theo đó thì mình sẽ được hưởng tất cả những cái chế độ mà một sinh viên học tập tại Đức đều được hưởng. Như ví dụ như là được miễn học phí, được đào tạo bởi một trong những nền giáo dục tốt nhất thế giới, được đi chơi quanh những cái thành phố khác nhau mà không phải tốn tiền di chuyển, cũng như là đi du lịch vòng quanh châu Âu mà không cần phải xin visa. Để biết chi tiết hơn về những cái đặc quyền mà sinh viên tại Đức được hưởng thì các bạn xem lại video này của mình nha. Mình có chia sẻ những cái lý do tại sao mà mình quyết định đi du học Đức ở đây. Mình sẽ chèn link cho các bạn. Trong video hôm nay thì mình sẽ tập trung hơn cho những cái điều kiện đối với sinh viên du học đại học. Còn đối với diện du học thạc sĩ thì tại vì những cái điều kiện du học thạc sĩ thì nó cũng khá là linh hoạt và nó tùy vào từng trường và từng ngành mà các bạn chọn. Tuy nhiên mà đối với những cái điều kiện mà đã fix rồi thì mình vẫn sẽ đề cập và chèn link cho các bạn để nếu mà bạn nào mà có dự định đi du học thạc sĩ thì các bạn có thể dễ dàng tìm hiểu hơn nha. Rồi, bắt đầu nha. Điều kiện thứ nhất đó là về học lực. Thì cơ bản là mình thấy cái điều kiện về học lực đó là nó không hề khó chút nào luôn. Cái điều kiện nó không bắt buộc mình phải đáp ứng một cái điều kiện nhất định nào đó, mà nó sẽ chia ra nhiều trường hợp khác nhau. Thì trường hợp thứ nhất là mình đã đậu một cái trường đại học chính quy ở Việt Nam rồi và mình đã học đủ 2 năm học ở đó, mình sẽ được tuyển thẳng vào đại học ở Đức cùng nhóm ngành. Ví dụ như ở Việt Nam mình đã học 2 năm ở trong nhóm ngành kinh tế xã hội thì về cơ bản là mình sẽ đủ điều kiện để nhập học luôn vào năm nhất của đại học ở Đức đối với nhóm ngành kinh tế xã hội. Nếu mà các bạn đã đậu đầu vào đại học chính quy rồi nhưng mà chưa học đủ 2 năm thì các bạn sẽ chỉ đủ điều kiện để được tuyển thẳng vào dự bị đại học cùng nhóm ngành thôi. Nếu mà các bạn chưa có đậu vào đại học luôn thì các bạn sẽ phải thi tuyển đầu vào dự bị đại học ở Đức. Tại vì là quy chế thi đại học cũng như là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia mỗi năm thì nó hơi khác nhau chút xíu và cái điểm số tối thiểu nó cũng khác nhau nữa, cho nên là mình sẽ tổng hợp lại cho các bạn một cái bảng chi tiết ở đây thì các bạn tham khảo thêm, và mình cũng sẽ chèn link ở dưới description. Nếu mà mình chưa có đề cập đúng cái diện của các bạn thì các bạn có thể tìm hiểu thêm ở trong cái link đó. Liên quan tới cái điều kiện về học lực này thì mình cần thêm một cái chứng chỉ là chứng chỉ ABS. Cơ bản cái chứng chỉ này là để xác nhận lại cái trình độ học tập cũng như là những cái bằng cấp của các bạn đã học ở Việt Nam rồi. Nhưng mà cái ABS này nó không phải là một cái kỳ thi, nó cũng không có điểm số cao thấp gì hết. Nó chỉ là một cái chứng chỉ để xác nhận những cái bằng cấp mà các bạn đã học ở Việt Nam thôi. Thì ABS này là cái chứng chỉ bắt buộc cần phải có để kèm vào hồ sơ xin trường cũng như là xin visa đối với sinh viên Việt Nam của mình. Có một cái chứng chỉ khác nó cũng khá là phổ biến là TESAS. Thì cái chứng chỉ này nó mang tính chất là đánh giá cái khả năng học đại học của các bạn so với sinh viên quốc tế. Theo như mình tìm hiểu và cũng như là kinh nghiệm của mình đã làm hồ sơ rồi thì thật ra chứng chỉ này nó không có bắt buộc cho tất cả mọi người. Ví dụ như mình thì mình không có cần test AS. Có thể là một số trường hợp sẽ đòi hỏi cái test AS này như là một cái điều kiện bắt buộc, thì phải dựa vào những yêu cầu của cái trường mà mình dự định nộp hồ sơ vào Cụ thể đối với trường hợp của mình thì mình đã tốt nghiệp đại học ở Việt Nam rồi thì mình sẽ xin cái ABS cho sinh viên đã tốt nghiệp đại học và mình không cần test AS. Rồi thì cái điều kiện học lực cơ bản là như vậy. Cái điều kiện thứ hai cũng như là một cái điều kiện bắt buộc đối với sinh viên quốc tế đó là yêu cầu về ngôn ngữ. Nhìn chung là tất cả những cái ngành học bằng tiếng Anh ở Đức thì đều yêu cầu IELTS 6.5 trở lên cho bậc đại học và IELTS 7 chấm trở lên cho bậc thạc sĩ. Nhưng mà cái điều kiện về ngoại ngữ này nó cũng có thể linh hoạt chứ nó không có bắt buộc là mình sẽ phải thi IELTS nha. Mình chỉ cần chứng minh cái trình độ ngoại ngữ của mình tương đương với cái mức đó là được. Nhưng mà cái tài liệu chứng minh của mình nó phải chính thống nha. Ví dụ như mình có một cái chị bạn là chị Hà thì bằng đại học của chị ở Việt Nam là học chương trình quốc tế và học hoàn toàn bằng tiếng Anh. Cái bằng đại học của chị đã đủ chứng minh cho khả năng ngoại ngữ của chị rồi, cho nên là chị sẽ không cần phải thi IELTS nữa, kiểu vậy. Cái điều kiện cuối cùng và không kém phần quan trọng đó là điều kiện về tài chính.
cho bậc đại học ở Đức thì sinh viên phải chứng minh được có đủ khả năng tài chính để sinh hoạt trong vòng 1 năm. Thì chi phí được yêu cầu mỗi tháng là khoảng 850 euro, thì tương đương với 1 năm là khoảng hơn 10.000 euro. Nhưng mà cái con số này nó cũng thay đổi liên tục á. Hồi mấy năm trước lúc mà mình bắt đầu tìm hiểu thông tin đi du học Đức á, thì cái khoản chứng minh này nó khoảng 8.000 mấy thôi. Xong rồi tới lúc mình đi thì mình sẽ phải chứng minh là 10.236 euro. Nhưng mà bây giờ thì mình tìm hiểu lại thông tin thì nó đã lên 10.332 euro rồi. Cho nên là để cho chắc chắn thì các bạn chỉ cần chuẩn bị tròn 300 triệu là được. Tại vì là cái tỷ giá euro nó cũng thay đổi. Cái lúc mà mình đi mà mình phải nạp tiền vào tài khoản á, thì euro nó lại lên. Xong rồi phí nộp tiền, phí chuyển đổi các thứ nó cũng lên. Nếu mà tỷ giá euro nó xuống hoặc là có thay đổi gì đó thì mình dư ra được một khoản cũng ít thôi à. Thì cái khoản đó mình để mua sắm đồ đạc chuẩn bị thêm cho lúc mình đi thôi. Cho nên là để cho yên tâm thì các bạn nên chuẩn bị tròn 300 đi, để mình khỏi nghĩ tới nghĩ lui nữa. Còn đối với các bạn mà du học nghề á, thì các bạn cũng phải chứng minh mỗi tháng mình có tầm 800 mấy euro, cũng tương đương như bậc đại học. Nhưng mà tại vì là các bạn du học nghề cho nên là chắc chắn là các bạn có hợp đồng lao động nghề rồi. Nên là cái diện du học nghề này chỉ cần chứng minh được tài chính trong vòng 6 tháng đầu tiên thôi, thì nó tương đương tới cái khoảng hơn 10.000 kia chia đôi á, khoảng 5.000 mấy á. Đó, nhưng mà về cơ bản là mình chỉ có thể chia sẻ cho các bạn nó khoảng tầm đó thôi. Rồi tới lúc mà chuẩn bị nộp tiền vào tài khoản á, thì lúc đó mình sẽ phải check lại cái con số chính xác nó như thế nào, kèm với là cái tỷ giá euro như thế nào để mình nhân ra tiền Việt nữa. Nhưng mà chắc chắn là nó sẽ không có lên quá nhiều đâu. Cho nên là như là mình nói đó, các bạn chuẩn bị tròn 300 là chắc chắn là đủ rồi, không có thiếu đâu. Đó là mình vừa chia sẻ cho các bạn những cái điều kiện cần để mà trở thành một cái sinh viên đại học ở Đức. Mình sẽ chốt lại thật là ngắn gọn cho các bạn 3 cái điều kiện mà mình vừa mới chia sẻ nha. Thứ nhất là về học lực, cơ bản các bạn chỉ cần đậu vào một cái trường đại học chính quy tại Việt Nam thôi, với cái mức điểm tối thiểu mà mình đã tổng hợp trong cái bảng chi tiết lúc nãy á. Trong cái điều kiện về học lực này thì mình cần bắt buộc là cái ABS, và mình cần chú ý thêm về cái test AS. Thứ hai là điều kiện về ngôn ngữ tương đương với IELTS 6.5 cho bậc đại học và IELTS 7 cho bậc thạc sĩ. Cái thứ ba là điều kiện về tài chính, yêu cầu khoảng hơn 10.000 euro cho diện du học trong vòng 1 năm, hoặc là hơn 5.000 euro cho diện du học nghề trong vòng 6 tháng. Rồi, đương nhiên là ngoài những cái điều kiện cần này thì việc đi du học Đức á, nó đòi hỏi những cái điều kiện đủ nữa. Ví dụ như là mình chuẩn bị tâm lý tinh thần như thế nào, nên mua cái gì, không mua cái gì để mang theo, và những cái lưu ý trước và sau khi mà sang Đức thì mình sẽ tổng hợp trong những cái video khác cho các bạn dễ theo dõi. Lúc nãy mình có đề cập tới ABS và Test AS á, thì đối với hai cái chứng chỉ này thì mình cũng cần có một cái quá trình chuẩn bị và cũng như là có những cái lưu ý nhất định. Mình sẽ làm một cái video chi tiết hơn cho hai cái chứng chỉ này để chia sẻ kinh nghiệm xương máu của mình cho các bạn. Thì các bạn nhớ đón xem nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu mà các bạn thấy video này hữu ích thì các bạn nhớ like, share cho mình nha. Và nhớ ấn nút subscribe để không bỏ lỡ những cái cập nhật tiếp theo của mình cho chủ đề du học Đức nha. Ok, bye bye.